Are we resting today? We're not even walking around to restore blood circulation. Ngày hôm nay quý vị muốn nghỉ, không có đi bộ. You should walk a little bit to bring balance to your body. Sitting around is not good for you. Mời quý vị đi nhiễu một tí cho máu nó lưu thông lại. Đi nhiễu xả ra. Okay. When you're walking, let go. Let go of your thoughts. Empty your mind. Khi mình đi nhiễu như vậy thì tập cho quen là xả hết cái tư tưởng nó vào, nó khởi trong đầu. Khi mình đi nhiễu đó, mình buông đó. That's called walking meditation. Như vậy là gọi là cái pháp đi kinh hành đấy. Tập cho nó quen. So that we actually are practicing doing chant while walking as well. Okay? Nghĩa là đang tập thiền trong lúc mà đi bộ, trong lúc mà động. Practicing chant while you are in movement. It all makes sense in 20 lifetimes from now when you become enlightened. Tất cả nó rõ ràng sau 20 kiếp sau khi mà quý vị đắc giác ngộ. Okay? It takes that long, by the way, to get there. Từ từ sẽ đến đó. Good morning, everyone. Chào quý vị. Today we have a good old friend who's here with us from very far, San Diego. Này có ngoại tới viếng thăm. This lady here is năm nay mấy tuổi đây? 99 hay là 98? 98. She's 98 years old. So she's very, very, very healthy compared to a lot of people who is much younger than she is. Ngoại có vẻ khỏe lắm, mà khỏe hơn những cái người mà trẻ hơn ngoại. Nghe được không ngoại? Nghe được không? No. Sơ vậy thôi. Okay. I think I have a pact with her. She's got to stick around till at least 100 years old, maybe beyond. Thì có cái hợp đồng với ngoại là phải sống cho tới 100 tuổi hoặc hơn nữa. I think when we try to talk her into getting some kind of record, Guinness Book of Record. Hy vọng là ngoại có cái kỷ lục mới. In fact, if the longevity is a sign of the blessings. Thực ra cái thọ là một cái hiện tượng của cái phước báo của mình. You realize that? Part of our blessings to be able to live a long life. Người có phước đó, thường sống lâu. Okay? And anyway, how are you today? Ngày hôm nay quý vị ra sao? Does anyone have any questions or any concerns? Anything you'd like to discuss? Ngày nay có ai có thắc mắc gì? Có những cái gì mà quý vị muốn bàn không? Yes, sir. I notice when I meditate and it hits around 45 minutes to an hour mark. Yes. My whole body starts to tremble. To tremble. It starts to flare up here. It buzzes. The buzzes where? Behind my ear, like right here. Okay. So it's at the base of your spine, right? I mean of your head, right? Yeah, it's okay. extremely tingly and then like it'll pulse. Tingling and pulsing. Yeah. The question is this is his second time here, maybe? Huh? Third.
third time here. Ông tới đây ngày lần thứ 3 rồi. And was you in full lotus? Yeah. Ngồi kiết già. And after 45 minutes with us here, the head of the base of the head started but the body shakes and especially strongest at the base of the head. Thì cái cơ thể đó, cái thân nó rung và ngay cái óc mà nhất là cái góc của cái óc ấy, cái này gọi là cái gì ha? Cái óc mình á, nó mạnh lắm, nó giật, mà nó giật xung quanh này ra trước hơn nữa. What is that? Cái đó là cái gì? Does anyone know? Có ai biết cái đó là cái gì không? It's very important to hear these questions because it's very important to share your experiences. Quý vị nên thoải mái mà chia sẻ cái kinh nghiệm thiền của mình. Because that's how we all learn more about the process of meditation. Chia sẻ như vậy mới học hỏi thêm về những cái quá trình của cái thiền. Okay, each person is different. Mỗi người có cái quá trình khác nhau. But it helps you understand the principles behind meditation. Khi mà nghe những quá trình như vậy, quý vị thấy được cái lý của cái thiền là cái gì. Okay, so the shaking is what? Tại sao cái thân cái vị nó lắc, nó rung? Anyone knows? Ai biết không? Why do we shake? Tại sao mình thiền mà mình lắc? Why do some people when they meditate they shake? Maybe they shake the body, maybe they shake their legs, their shoulders, their head. Những khi ta lắc cái chân, lắc cái thân, lắc cái tay, lắc cái cổ, lắc cái vai. Why is that? Pain. Pain. Well, what pain? Tại vì đau là sao? Yes, sir. Yeah, because the chi is flowing. That's the reason for the shake. The chi is flowing? Why does the chi flowing causes the shaking? Because the chi is flowing through your body, and the air is moving. The air is moving inside our body, like if air moves, then it must be sound inside. Yes. Continue, please. Try. Let's hear different theories. We always learn. It's very creative, by the way. Just kidding. Getting close. Actually, he's close. Anyone? Yes. As the chi encounters blockages, it pushes and can sometimes activate movement in the body. That's it. See, that's precisely the point. Cái lý do mà quý vị ngồi thiền mà nó lắc á, là tại vì cái khí nó đang bị nghẹt. Mà khi mà nó nghẹt như vậy, nó đẩy qua, thằng nó đẩy được, nó đẩy không có thông, thằng nó đẩy xong nó nghẹt, đẩy xong nó nghẹt. You see, what happens is that the chi flows and then it encounters obstructions. It's blocked, so it pushes through and then it's still blocked. They push it through. You only have enough strength. The chi flows only strongly enough to break through, and then it's blocked again. Okay? Thành ra nó đủ sức mà nó đẩy qua thôi. Xong nó hết sức, nó ngừng lại. Xong nó dồn sức. So it continues to put, increase pressure, and then it breaks through, and then builds up pressure again, and it breaks through. Thành ra cái áp lực nó mỗi lần nó bị nghẹt như vậy đó. Cái chỗ nào nó bị nghẹt. Wherever your body is blocked, your chi is blocked, it builds up pressure right there, builds up the pressure. And then when strong enough, it breaks through. Okay? And then it has to build up pressure again to break through again. So that thing there, right there, causes movement inside your body.
Thành ra mỗi lần mà nó đẩy qua như nó nghẹt lại, đẩy qua như nó nghẹt lại, nó khiến cơ thể quý vị nó giật. Okay. So it's a very very good thing. Thành cái cảnh giới nó rất là tốt. Meaning that you are unblocking your chi blockages, có nghĩa là quý vị đang đả thông những cái nghẹt của mình. Okay. And that's what you go see an acupuncturist, chẳng hạn quý vị tới gặp người châm cứu, đi châm cứu chẳng hạn. That's what they do. They stimulate your chi so that you try to break through these blockages. Châm cứu là cũng có cái công dụng như vậy, tác dụng như vậy đó. Là họ dùng cái kim để họ thốc cái khí quý vị để nó phá qua những chỗ nó bị nghẹt. Okay. And so as you build the pressure right there, eventually you will break through the blockages. Từ từ quý vị sẽ phá tan được cái chỗ mà những chỗ cái khí nó bị nghẹt. And that's how you are healing yourself. Quý vị làm như vậy thì cơ thể quý vị nó mạnh khỏe lại. Okay. Illness is no more. Illness is simply chi blockages. Nói một cách khác, cái bệnh quý vị có bệnh là tại vì cái khí nó bị nghẹt. Okay. That's at the chi level. Cái đó là ở nơi cái trình độ của cái khí. That's at the manifestation at chi level. Actually, the reason we ill, thực ra quý vị bệnh là tại vì they build up these blockages, chi blockages in various parts of your body. Thực ra cái bệnh nó xảy ra là mỗi lần cái bệnh nó xảy ra là tại vì cái khí nó đang bị chặn lại ở cái bộ phận khác nhau trong cơ thể của mình. Okay. And that's why the doctors have a hard time locating it. Vì vậy bác sĩ mới không thấy được những cái chỗ đó. They have to wait until until the patient complains about something. That means that the blockage is very severe. Bởi từ bệnh nhân tới than phiền, bác sĩ mới biết được là bệnh nó ở chỗ nào. Thì lúc đó cái nghẹt nó rất là trầm trọng. Whereas if you meditate right now, and as the chi begin to build, the blockage begin to build, your chi can break through, so it's a lot easier to heal yourself. Ngược lại, cái vị đang thiền đó, thì cái vị lúc mà cái khí nó đang nghẹt đó, bắt đầu nó đang dồn lại, nó nghẹt cái khí lại cái vị, thì cái thiền nó sẽ đẩy cái đó qua. Tại cái vị đang chữa bệnh ngay bây giờ, tại bây giờ chữa bệnh nó lẹ và nó dễ hơn. That's why we hear about these stories to help you. I hope that you will be more convinced. Nghe những chuyện như vậy để quý vị, thì hy vọng quý vị sẽ càng ngày càng tin rằng là cái thiền mỗi ngày nó rất quan trọng về cái sức khỏe của quý vị. This has helped you realize and believe, be convinced that your daily meditation is an important part of your physical and mental health or well-being. Nó rất quan trọng cho cái sức khỏe của cái tâm và cái thân của quý vị. Okay? Because whether you have physical illness or mental illness, tại vì sao? Tại vì quý vị có cái thân bệnh hoặc là tâm bệnh đi nữa, it's not beyond these chi blockages in various parts of your body. Nó không ở ngoài cái cơ thể cái khí nó bị nghẹt ở các cái bộ phận của quý vị. Okay? I give you another hint, even a little bit further hint for you. Để cho thầy cho cái vị một cái bí mật khác nữa. In fact, the reason you're sick, okay, is actually because your brain has blockages. Ultimately, the toughest blockages, chi blockages occur in your brain's area. Thiệt ra cái bệnh quý vị mà cái căn cứ của cái bệnh quý vị là trên óc, cái não của quý vị. That is getting rid of clearing a pathway to the brains. Okay. Thành ra cái lúc mà nó nghẹt như vậy, thiệt ra là cái vị đang đả thông
cái khí mạch nó bắt đầu trên con đường nó tới về cái não của quý vị. Okay. So for example, let's say you have your shoulder has problem with your shoulder, chẳng hạn như cái vai cái vị nó đau. Okay, maybe a lot of people have shoulder pain, especially maybe because you type a lot. Cái vị chẳng hạn như đánh máy lâu quá. Okay, so some people have carpal tunnel syndrome and so on. Okay, and so forth. And in fact, so you go and you fix your arm here, and then maybe the elbows here, right here, or the back here. That's where the chi blockages that causes the chi to not to flow to your fingers. Cái đau tay như vậy, đau cái tay như vậy, đau cái ngón bàn tay, cái cánh tay hoặc cái vai như vậy là tại vì có những cái chỗ mà cái đài huyệt nó bị khí nó bị nghẹt. So what happens is that there along your chi flow, your chi meridians, there are major area blockages. That's why you have pain. That's right. And so when you do that, when you meditate, you actually begin to unblock these various areas. Lúc quý vị ngồi thiền đó, quý vị đang gỡ những cái chỗ khí nó bị nghẹt đó. Okay. So you have arm problems. You have chi blockers here, major areas here. Chi blockers behind your back. If you ask the acupuncturists, they can help point them out to you much more accurately than I can. Yeah, I noticed my whole hands were numb. So I did about an hour. Uh-huh. Just They're went numb. numb? Last week too. The hands are numb? Yeah. Ông này ông nói là he says after he notices that like even last week when he came, he meditated, hands and became numb. Ông này ông nói là tới tuần trước ông tới đó ngồi thiền tay nó bị tê. Eventually, numbness is a sign that you are unblocking the blockages. Eventually, they will be free, and then your hand will be a lot more flexible. Khi mà cái tay nó tê như vậy là khí nó bị nghẹt, nó đang được gỡ. Mà sau khi mà nó hết tê rồi, cái tay cái vị sẽ lỏng và tự động nó mạnh hơn. Actually, then your hand after it becomes you no longer after the numbness disappears. Sau khi mà cái tay nó hết tê rồi, lúc đó cái tay ông này sẽ nó lỏng hơn, nó dẻo hơn và sẽ mạnh hơn. Your arm will be more flexible, okay, and will be your arm reflexes will be faster as well, okay. Và lúc đó cái tay nó sẽ thông thành là cái nó sẽ lẹ hơn nhiều, mà nó có sức hơn nhiều. This is why the martial artists, bởi vì những người học võ đó, the advanced martial artists, những cái người cao thủ bên phi võ đều thiền, they all meditate, okay, họ đều thiền. Tại sao? Because it increases, it speeds up the chi flows in their body. Tại vì thiền như vậy đó, khiến cái khí họ thúc mạnh hơn, okay, and they will free the blockages in their arms, the legs. That's why they become faster. Their response is a lot faster, and they actually have more power. Okay, more breaking power. See, not even red. Như thấy không? Đánh cái bóc như vậy mà tay không đỏ. It shows you the chi is so strong that there's no rednesses. Cái tay cái vị đánh như vậy, thường đánh một cái tay nó đỏ đúng không? It hurts, right? It does hurt, by the way. Don't do this at home, please. But if you usually when you hit something like this, either you're swollen or it's red here. Okay, the reason it's red is because the chi is so strong that it's not even red. Okay, that's breaking power right there. Okay, thành ra quý vị thấy mỗi lần cái tay mà quý vị đánh như vậy là phải sưng lên hoặc nó đỏ lên mà nó đau. Mà lý do nó không đỏ là tại vì cái khí nó mạnh quá đây, nó không bị đỏ luôn. Đó là một cái cách luyện võ đó. And this is what the martial artist is trying to figure out how to do it. Mấy người cao thủ đó, nó thiền một cái lúc nào đó họ hy vọng hiểu được cái chuyện này. Okay. In Chan, we do this naturally. We know how to do this. Mình thiền tông biết làm những cái chuyện này. Okay. Does it help?
Okay, so the shaking, in conclusion, the shaking is a very good thing. Thì nó tóm lại, cái mà nó lắc như vậy nó rất rất là tốt. Okay, and this is why it's important to receive the proper guidance. Thành quý vị thiền đó cần có sự hướng dẫn. Because if you apply yourself, thành quý vị nếu như theo cái lời chỉ dạy mà làm á, you will encounter these types of problems, these types of manifestations. Quý vị sẽ gặp những cái hiện tượng như vậy. Okay, and when I was meditating on my own, no one really explained to me these things. Lúc mà thầy thiền một mình đó, thì không ai dạy những chuyện này hết. Nên ngồi thiền thấy những chuyện này từ từ hiểu. And I was lucky enough to be able to continue without losing, being discouraged, and that's how I began to understand the principle behind these things. Từ thầy mới hiểu được cái lý do tại sao có những hiện tượng nó xảy ra. Okay, I asked a lot of people and they couldn't answer me. Thầy hỏi rất là nhiều người mà không ai trả lời được hết. Okay, all right. So at the chi level, you actually let's talk a little bit about illness. Nói về cái bệnh một tí cho quý vị biết. At the illness can be described at the chi level. Cái bệnh nó có thể được dạng nghĩa bằng cái khí nó bị nghẹt. Okay, and it turns out that the center of command is actually in your brain. Thực ra là cái tổng tham mưu của nó là trong cái óc của quý vị. And that's why when we meditate, thành quý vị thiền mỗi ngày, when you meditate, when you live every day, you go to work every day. Quý vị tới mỗi ngày đi làm việc, yes, you go to work, okay, and you use your brains to think. Quý vị dùng cái óc quý vị để mà suy nghĩ, okay, and this will draw the chi flow away from its natural flow. Thành như vậy nó xài là khiến cái khí cái vị nó lên óc cái vị nó yếu. So what happens is that your chi flows to the head a lot weaker. Okay, thành nó lên cái óc mà nó yếu hơn. And that's where they start building. That's where illness starts building. Lúc đó bởi vì cái bệnh nó bắt đầu nó đóng trại trong cái óc cái vị trước hết. And then later manifest in your heart, for example. Sau rồi nó mới bắt đầu nó hiện là cái tim. And this is what the Western doctors see this as an illness of the heart. Okay, it's a heart disease. Bởi sau này bác sĩ mới ngoài thấy cái nói cái việc đây là cái bệnh của tim, or is the disease of the lungs, hoặc cái vị có bị phổi nó có vấn đề. Actually, what they don't realize actually it starts up here. Họ không biết được rằng bắt đầu là trên cái óc của quý vị. You know, amazing. Same thing with mental illness, cũng giống như cái bệnh tâm bệnh cũng vậy đó. It starts in your brains. Bắt đầu nó ở trong óc của quý vị. Okay. It causes mental illness are basically blockages of your brains, in your brain area. Thì ra cái tâm bệnh chỉ là khi nó bị nghẹt trong óc của quý vị thôi. And then don't think if you have mental illness that you don't have physical illness. It's even worse because mental illness is accompanied by a lot of physical ailments. Thực ra cái người tâm bệnh có rất nhiều cái bệnh của cái thân. Alright, so that's why I can't stress enough that by all means, one of the messages in Chan that I try to convey to you is you must meditate. Thành thầy nó luôn nó tới hoài mà hy vọng ngày nào đó quý vị hoàn toàn tin tưởng cái chuyện này là quý vị phải cần thiền. You need to meditate every day. Mỗi ngày quý vị phải thiền. Because when you meditate, tại vì quý vị thiền như vậy đó, okay, and you go to work during the day, quý vị tới ngày làm việc, your chi becomes weak. Okay, and that's why illness builds up. Cái khí quý vị làm việc như vậy, khí nó bắt đầu nó bị nghẹt, là cái bệnh nó bắt đầu nó vào cơ thể quý vị. That's why it's very important for you to meditate every day to unblock it before
it gets worse. Tại vì bởi vì mỗi ngày quý vị phải cần thiền để nó gỡ cái ngạt này trước khi mà nó trở nên trầm trọng. Okay? Is it clear? Any problems with this? Có ai có vấn đề gì không? It's critical. Okay? And so the chi can be unblocked gradually up to all the way it rises. Thì đại khái nó quý vị biết cái khí nó thốc lên từ từ. So it rises, imagine it. One of the major circuits is your spine. Cái khí mà nó lưu thông á, cái khí mạch nó rất quan trọng là cái cuộc sống của quý vị. Okay, along your spine. Okay, and that's why it has unblocked them gradually like this. Thành ra bắt đầu nó phải giải quyết từ từ. So you see the hierarchy of the illness is being addressed. Quý vị thấy những cái bệnh nó đang được chữa từ từ. First, it starts with your stomach problems, indigestion. Okay, thì bắt đầu nơi cái bao tử của quý vị, những cái vấn đề chẳng hạn như tiêu hóa nó khó khăn. Okay, it starts with that, and then it rises up to your lungs. Okay, bắt đầu nó tới cái phổi quý vị, and your heart, your kidneys and lungs and heart and liver and so forth. Okay, it has to be those problems has to be addressed first. Thành những cái vấn đề đó, những cái bắt đầu nó bắt đầu từ cái vùng bộ phận tiêu hóa quý vị, rồi tới thận, rồi tới phổi quý vị, tới tim quý vị. Okay, phải được giải quyết như vậy. There's a hierarchy of where things must be addressed internally. Thành nó phải được giải quyết như vậy. And then it rises to your brain, so, and then it rises to your brain. Bắt đầu mới tới được and take care of your sinuses, và đó nó chữa những cái bệnh mũi của quý vị. Okay, your eyes problems, mắt quý vị. Okay, and then the big guy. Okay, tới cái óc của quý vị. And that's where it has happened naturally. Tự động nó phải như vậy. Okay, so if you, let's say you fix your heart problem, you don't fix up here, the heart problem can, is still there. Thành có những người thì nói chuyện với cái người đó. I just talked to someone who replaced the liver. Thì nói chuyện thì gặp tuần vừa rồi nói chuyện một cái bà đó đang thay cái gan. She's very lucky. She got her liver replaced 20 years ago. Nó là được cái gan nó thế, con người cho cái gan. A young man died in an accident, and so there's a match. So she got his liver. Một cái người cậu trẻ đó bị tai nạn, bị chết. Thành ra rất may cái bà cụ này bà được cái gan, được cái gan của cậu đó. Đó 20 năm trước. And now she says now I'm beginning to have problems again. Bắt đầu nó có vấn đề lại. And looked at her, thì nhìn vào nói, and I don't think she understood it. Nhìn vào nó nói, you want your liver to improve, là cái gan bà mà muốn khỏe mạnh lại, you need to control your temper, bớt nóng một tí. She didn't get it. Không ai hiểu hết. Okay. Because the blockage is up here in your brains, makes you have a temper. Tại vì những cái nghẹt trong óc á, nó khiến cái bị dễ nổi nóng. People don't realize it. Cái vị không hiểu cái chuyện đó. Okay? So if she was willing, if someone taught her maybe 20, 30 years ago to control her temper, she wouldn't have a liver problem. And nếu như 20 năm trước, 30 năm trước mà ai dạy cho bà, if she started meditating, doing chant 20, 30 years ago, nếu như bà mà chịu, see this is what Hai Kim has to teach her patients. Cô nghiên cứu phải dạy bệnh nhân như vậy đó. Okay, that for example, this lady here, if she was taught to meditate 20, 30 years ago, nếu như mà 20-30 năm trước bà được dạy thiền, so that she can clear her brain blockages, bà
bà có thể đả thông những cái chỗ nghẹt trong óc của bà, okay, then she wouldn't have as big of a temper. Thì nó bớt nóng hơn một tí. And some of us who meditate find that they become more patient, don't they? Có những người bắt đầu thiền cảm thấy mình được người ta nói là tự nhiên, những người ta kiên nhẫn hơn một tí. Yes or no? Yes? Meaning your brain has been unblocked a little bit. Right? That's why. Okay? So but then people don't believe that. People don't realize how important, how critical chant is your daily life. Rất tiếc là đại đa số những cái người phàm phu, người ta không hiểu cái tầm quan trọng của cái thiền trong mỗi ngày của quý vị. Okay, it's your maintenance. Cái đó là cái cần làm mỗi ngày. Alright, any other questions? Có ai thắc mắc gì khác không? There's a lot more involved behind illness, but it's beyond the scope of this chant class. Thì ra cái bệnh nó còn có nhiều cái khác nữa mà nó ngoài cái phạm vi của cái lớp thiền này, thành ra không phải cái môi trường mà giảng về cái bệnh. We are not here to teach you about healing. Chúng tôi phải ở đây để dạy cái về bệnh hoạn, chữa bệnh. But it suffices to say, để chị giảng gì nói cho quý vị biết, if you practice chant all the way to the ultimate, quý vị tu thiền tới nơi tới chốn đó, okay, you begin to see all these things. Quý vị sẽ bắt đầu hiểu why, the reason behind these energy blockages. Quý vị bắt đầu thấy tại sao cái khí nó bị nghẹt cái chỗ này chỗ nọ. Okay, and what it takes to undo the blockages, và cần làm cái gì để mà gỡ những cái kẹt này. And it's fascinating to see the kind of healing that is not even described in the medical annals anywhere yet. Là cái gì lúc mình thiền tới nơi tới chốn ta thấy cái lúc mình chữa bệnh đó, ra sao đó, và cần cái chuyện xảy ra khi mình chữa bệnh được đó, thì có những cái chuyện nó xảy ra này mà nó ngoài những cái sách mà y khoa mà bất cứ chỗ nào có. Okay, you see in chant, cái vị thiền quý vị sẽ thấy được những cái chuyện này. It's fascinating, nó hay, nó tuyệt vời không thể tưởng được. I give you a tip, chẳng hạn như quý vị thầy cho quý vị một cái ví dụ. You know how your chi blockers are unblocked? Quý vị biết làm sao mà cái khí nó được đả thông không? Would you like to know? As the chi flows, khi mà khí đang thốc lên quý vị. Okay? And let's say it encounters a blockage in your heart. Chẳng hạn như nó thấy là cái khí nó bị nghẹt ở cái tim của quý vị. Okay, so it's trying to break through. Nó sẽ đẩy đi. What happens is that the chi, as it gets to the area where the blockages, những cái khi nó tới những chỗ nó bị nghẹt, actually chi twists like this, like a helix, like a spiral. Khí nó xoáy như vậy này. Does it make sense to you? Quý vị thấy không? Just like when you drill. The drill goes like this, right? Nhưng cái khoan cái vị nó vậy, nó phải xoay như vậy nó mới đâm vào được. The chi exactly works a similar way. Cái khí nó xoáy như vậy nữa. That's how it breaks through. It's fascinating. Quan sát thấy tuyệt vời vậy sao? See? It's not described in anywhere yet. Has it been? Chưa ai kể cái chuyện này, right? It's only one small manifestation. It's a lot more involved than that. No, cái vị quan sát thấy nó hay dễ sợ lắm. Okay? And then you see how actually your body is a battleground. Lúc đó quý vị sẽ thấy rằng cái cơ thể quý vị thiệt ra là một cái bãi chiến trường. It's a battleground. Okay? And you can see it for yourself. Khi mà tu tới nơi tới chốn sẽ thấy những cái chuyện này. How long? Oh, not long, không lâu đâu. All right. So it's fascinating. Những cái này nó tuyệt vời vậy sao? I mean, aren't you curious about why you're sick and how you can make yourself
how do you heal yourself? Quý vị không có thắc mắc tại sao mình bệnh, mà làm sao mình tự chữa bệnh được. In a way that only you can do. Chỉ có mình mới làm được thôi. No one else can do for you. Không ai làm được cho quý vị hết. Okay? No doctor can do this for you. Không có bác sĩ nào chữa được quý vị hết đó. Okay? Only you can heal yourself. Quý vị có thể chữa mình thôi. If you want to use a chi model, only you can do it. Nếu dùng cái khí đó, thì con mình làm được thôi. Okay? Alright? Or you replace your bodies with bionic things. Hoặc quý vị trở thành người máy. Alright? And if you so basically if you do chant every day, you prolong your life. Thành ra đại khái nói là nếu như quý vị mà thiền mỗi ngày đó, thì quý vị sẽ khỏe mạnh. You become healthier and healthier and healthier. Càng ngày nó càng khỏe thêm. You live longer. Sẽ sống lâu dài hơn. Okay. And that's just one of the few advantages. Để đó chỉ một những cái lợi ích nhỏ của cái thiền thôi. But we teach you chant not for that purpose. Để chúng tôi dạy thiền quý vị không phải để cái mục tiêu đó. It turns out that we teach you chant in order to open your wisdom. Chúng tôi dạy quý vị thiền để hy vọng quý vị mở cái trí huệ ra. This is why we ask you to meditate 1 hour and then speak to you for an hour. Bởi vì cái phương pháp chúng tôi là ngồi thiền cùng với quý vị 1 tiếng đồng hồ, xong rồi giảng quý vị 1 tiếng đồng hồ. Okay, usually it should be 20 minutes only. Thường một cái lớp thiền có nói 20 phút thôi. Okay. And eventually when I run out of things to talk about, we cut it back to 20 minutes. Sau này thầy mới hết chuyện kể quý vị rồi, bắt đầu thu gọn lại còn 20 phút thôi, nói 1 tiếng đồng hồ. And the 20 minutes here and a half hour, the hour is very important, just as important as the sitting. Thành ra cái ngồi nói cái vị rất là quan trọng. Why? Because it helps you open your wisdom. Đó là chuẩn bị để cái vị mở cái trí huệ mình ra. Okay? It's a mutual process. Cái nó phải nó bù đắp nhau. You meditate, you open your wisdom, you open your wisdom, you meditate better. Quý vị mở thiền á để mà tăng trưởng cái sức chú tâm của mình. So meditation increases your concentration power. Okay? That's it. Cái thiền á là cái phương pháp để giúp quý vị chú tâm, tăng trưởng cái sức chú tâm của mình. As your power of concentration increases, sức chú tâm quý vị nó tăng trưởng, then you open your wisdom. Your wisdom increases proportionally. Khi mà quý vị càng chú tâm càng nhiều, thì cái trí huệ càng ngày nó càng tăng trưởng. Nó tương ưng với nhau. It's in parallel. That's why meditation is very simple. You meditate and you try to concentrate better and better and more. Thành cái thiền quý vị rất giản dị. Quý vị thiền để mà càng ngày càng chú tâm mạnh hơn. Okay? Và nhờ chú tâm mạnh hơn, tự động cái trí huệ quý vị sẽ mở ra. Because as you increase your concentration, then your wisdom increases in parallel, naturally. Why? Tại sao như vậy? Why? Increase focus. Why does increase in focus increase your wisdom? Tại sao mình chú tâm hơn thì trí huệ nó tăng trưởng? Why is that? Pay attention to everything. Okay, now he becomes a spy. Okay, yes, better spy. Yes. Why? Tại sao vậy? You see, this is yes, sir. Yes, afflicted, less confused, you see things more clearly, bớt phiền não, bớt mê muội, mà thấy nó rõ ràng. That's correct. But why? Tại sao như vậy? What's the connection? Yes. It slows down your thoughts. Slows down your thought, bớt suy nghĩ một tí.
But why does slowing down your thoughts increase your wisdom? Tại sao bớt suy nghĩ lại tăng trưởng cái trí huệ mình? Yes. Because thinking is the source of that disease up here. Thinking is the source of that disease. Boy, you are depressing. It's the disease that causes all the rest of it. Not quite. But yes, you're close. Here's what happens. People, okay, when we go to school, go take classes to learn more, to increase your knowledge. Có người phàm phu ta đi học á, là để người ta biết nhiều hơn, right? Cái tri thức nó được nhiều hơn, right? You know more, okay? But that's not considered wisdom. Để cái đó không gọi là cái trí huệ, okay? The difference between knowledge and smarts and wisdom is what? Ta nói cái sự khác biệt giữa cái tri kiến với là cái trí huệ là cái gì? Okay. With increased knowledge, okay, then really your brain structure is not necessarily improve. Quý vị biết nhiều hơn có nghĩa là cái óc quý vị nó có sự tiến bộ. What happens in wisdom, một khi về cái trí huệ, when we talk about wisdom, khi mình nói về cái trí huệ đó, this is very very special, nó khác ở chỗ này. When we talk about wisdom in Chan, về cái thiền tông khi nói cái trí huệ quý vị đó, it's not about smarts or intelligence. Nó không phải, nó liên quan về cái sự thông minh và cái sự hiểu biết quý vị. Actually, wisdom increases because you have more connections in your gray matters. Thì ra cái trí huệ nó xảy ra, nó được tăng trưởng tại vì cái não quý vị đó, nó có được đả thông ra. You have more connections in your gray matter because your cheese are unblocked up there. Tại vì cái khí nó được đả thông ở trên đó, thành mới có trí huệ được. Alright? A little bit abstract, but as you understand more, you can begin to see the difference between knowledge and wisdom. Từ từ quý vị, nó hơi trừu tượng một tí, từ từ quý vị sẽ thấy được cái sự khác biệt giữa cái trí kiến, cái sự hiểu biết và cái trí huệ. Okay? A huge difference. Nó khác biệt nhiều lắm. Okay? What's the difference? You may know, but you may know a lot, but you don't have wisdom. Người biết rất là nhiều để không có trí huệ. Okay? What's the difference? Give you an example. You may know a lot, quý vị biết nhiều lắm, but you don't have the big picture. Quý vị biết nhiều, quý vị không thấy được cái đại sự. Agree? The comparison, the analogy is if you see the big picture, that's called wisdom. Knowledge, basically, you see a lot of small things, a lot of details. Cái tri kiến chỉ là cái chi tiết thôi. Còn cái trí huệ là cái đại sự. Quý vị hiểu được, thấy được cái đại sự. Does it make sense to you? Okay? So that's why people who have a lot of education may have a lot of knowledge, but they don't have the vision, they don't have the big picture. Tại nhiều người ta học ra cái bằng, ta có được cái tri kiến, nhưng ta không thấy được cái đại sự. Alright? And the reason you have the increase in wisdom is because your brain area actually is the chi up there is unblocked. A lot more areas, the chi are flowing more freely in bigger areas in your brains. Thành cái trí huệ nó xảy ra, nó có một sự hiện diện trong trong óc của quý vị, là cái khí nó đã thông nhiều hơn trong cái óc của quý vị. That's why you have wisdom. By the way. Okay? You buy into that? Khi mà quý vị ngồi thiền, this is what happens when you meditate up to a level and then you break through, you increase you have a leap in samadhi. Quý vị ngồi thiền, tự nhiên cái định lực quý vị nó tăng trưởng. If you're sensitive, nếu quý vị nhạy đó, you see that an area of your brains
actually, the chi actually up there, broke through up there. Quý vị sẽ thấy được cái óc quý vị trong đó, có một cái bộ phận trong óc quý vị nào đó, khí nó đã thông, nó chạy qua một cái. Okay. And then you say, and you say, wow, that's how you make a new discovery. Quý vị có cái sự hiểu biết, cái thấy mới, thấy rõ ràng. It's very cool. You have to meditate and you see it for yourself. Quý vị thiền quý vị sẽ thấy những cái chuyện này hết. Or after you see it, and you say, oh, Master Dũng Hoa has been pulling my legs all these years. Hoặc quý vị nói là mấy năm qua thầy Dũng Hoa gạt quý vị. Okay, there's no such thing. Okay, you find out for yourself. And it turns out that the Buddha, the disciples, they got very far in with Chan. Thiệt ra trong cái lịch sử của Thiền tông Đại thừa đó, đệ tử Đức Phật đã đạt những trình độ rất là cao. Okay, họ thấy they verify all these teachings. Họ xác nhận tất cả những cái chuyện này. Alright. Yeah. So so that's why the simple fact of Chan, process of Chan is just simply to increase, find ways to increase your focus. Nên cái thiền nó rất là giản dị. Quý vị tìm mọi cách để mà tăng trưởng cái sức chú tâm của mình. Okay. When that happens, your chi will break through. Lúc mà quý vị càng ngày càng chú tâm càng mạnh, thì cái óc quý vị nó sẽ được khai thông. Okay. And when your chi here in your brain areas is unblocked, khi mà cái óc quý vị nó được khai thông rồi đó, thì cái cơ thể quý vị nó phải khỏe lên mới khai thông được. It turns out that your brain area cannot be unblocked until after your body is healthier. Isn't that cool? Cái óc quý vị nó không thể đả thông được, chỉ có thể đả thông được sau khi cái cơ thể quý vị nó khỏe rồi nó mới được đả thông được. Does it make sense to you? This down here has to be so strong first before it can break through up here. Tại dưới cơ thể dưới nó phải khỏe mạnh nữa đã, thì nó mới đẩy lên trên này được. Make sense to you? Okay. And don't try victory after you got it. And đừng có nghĩ, đừng khoe khoang. Because you start over again. Rồi bắt đầu lại. You go to the next level. Rồi đi tới cái trình độ sau. Okay? Make sense? So that's why Chan is fascinating. Thành cái thiền nó hay lắm. You keep on improving. Quý vị khi mà tới nơi tới chốn thì thấy được mình cái tiến bộ có một cái tuyệt vời. Every time you improve, something wonderful happens. Mà là quý vị, you increase your samadhi power, tăng trưởng định lực một tí, wonderful things happen. Có nhiều chuyện nó tuyệt vời nó xảy ra cho quý vị. Yes. I'm just curious, when you jump levels of samadhi, and I guess your body has to catch up. I mean, can you get pains in places that kind of again? Can you have pain again? Because, I mean, in similar places. No, don't worry about that. No, I'm just curious. I mean, because pain disappears, it could reappear because the flow is even stronger. It never happened to me. The question is, what about pain? Once you improve, does the pain go away or does it come back? Is that it? Or it could come back because the flow is stronger in those areas. Absolutely. Okay. Yeah. The pain is non-stop. Oops, I take it back. Có người hỏi thầy lúc tiến bộ cái đau nó còn đau, thầy nói cái đau nó sẽ vĩnh cửu. You want the truth or you want me to give you the commercial version? Muốn nghe sự thật là muốn nghe những cái lời theo dệt của thầy. Okay. Để câu khách. In fact, when you meditate and you have pain, sự thật quý vị muốn biết á, là khi quý vị thiền mà nó đau đớn, it's a proof that you're healing your body. You're healing yourself. Ngồi thiền. I repeat, if you meditate, quý vị đang thiền, and you cough, quý vị ho, okay, it hurts like hell. You know, the lady here, the old nun here says,
Master, now I want to meditate. My legs now hurt a lot more ever than before. Sư cô khi nói với thầy 80 mấy tuổi mà nói với thầy bây giờ con ngồi thiền chân nó đau buốt luôn, đau mà chưa bao giờ nó đau như vậy hết. And so now she's worried. She wanted to go see an acupuncturist. She wanted to go see a doctor. Sư cô mới nói chắc là con đi gặp bác sĩ nè, con gặp thầy thuốc nè, chắc phải gặp cái người chăm cứu cho con. I said no, just continue to meditate and we'll break through. Thì nói giảng gì lắm, rất là tốt. Ngồi thiền tiếp nó sẽ đả thông. Okay, because why is that? Tại sao như vậy? Your illness comes in layers. Cái bệnh quý vị nó có từng lớp, just like your muscles. Như cái bắp thịt quý vị nữa. Okay? Your muscles have layers too, right? Bắp thịt quý vị nó có từng lớp. Okay? So same thing your illness. Cái bệnh quý vị nó như vậy, nó từng lớp như vậy. Okay? And actually your illness can go all the way deep to the level of your bone marrows and deeper. Cái bệnh quý vị nó ở tới tốt cái tủy quý vị luôn. Okay? So what the lady, that the nun is described, thành sư cô mà vậy mô tả nó thiệt là cái bệnh đó, cô đừng dí cái bệnh đó tới tuốt vào cái tủy cô rồi. She got to her bone and the marrow layer. Nó đau dễ sợ, then it hurts like hell. Okay, that's how you heal yourself. Quý vị chữa bệnh phải như vậy. Như ask Hai Kim, you know that. When you do acupuncture, you know, when they give stick a needle with you, those long needles, you know. Quý vị nhớ, có nhiều người châm cứu nó dùng cái kim nó dài thật dài. Right. I haven't seen this one yet. I just made up. Chích vào một cái, and when it hurts, that's when it's healing. Nếu chích vào nó đau như vậy là đang chữa bệnh đó. Don't be afraid. So that's if once you understand Chan, you see that the pain is very very beneficial. Một khi quý vị mà thấy thiền được rồi, quý vị thấy là cái đau nó rất là tuyệt vời. Once you see it, you're no longer afraid of it. Quý vị sẽ không sợ nữa đâu. Okay. All right. Any other questions? Có ai thắc mắc? Yes, sir. Master, I had a question on a slightly different topic. I was wondering about how to deal with repressed anger. Like if I really get angry at people, I usually don't feel angry either, but I still feel that I have anger to have to deal with, but it's like I don't see it in a lot of cases. Mm-hmm. I'm not sure how to deal with that. I was just looking around online. You're referring to, you will not find it. You're referring to, for yourself, resentment. It's not anger, it's actually resentment. Yes? I'm not sure of the difference. The anger comes from resentment. That's why it's so deep. That's why you can't see it. Your anger comes from resentment. And that's part of your training. Okay? It takes time to undo that. If I can't see it, I have a hard time knowing how to work with it or what to do. If you can see it, then there's no problem. The problem is because you can't see it. That's why you have to work at it. If you can see it, you can fix it very easily. The reason you can't see it, you can't see it because that's part of the training. And this is when the people who lack blessing will drop out. They say, "Oh, this doesn't make sense to me." This is a question that's quite involved in a training process of Chan.
Câu hỏi là nhiều khi cái giận đó mà giận mà không có giải quyết được, giận mà không hiểu, không thấy cái giận từ đâu, cái gốc của giận từ đâu. Thì dạng gì là trường hợp ổng á, cái giận ổng là từ cái gì đó, cái bị resentment. What's resentment in Vietnamese? Anyone knows? Resentment. Let me try my translator here. What's resentment in Vietnamese? Resentment. Let me mention briefly about resentment for your. Just offer you my 2 cents worth on resentment. Để giảng cái gì về cái sự resentment. What's resentment? Come on. My Vietnamese has got to be better than this. This is terrible. Resentment. Oán hận. Oán hận. Okay. Oán hận. Resentment is a part of our fabric. Cái oán hận là cái bản tính của chúng ta. And so for lay people, cái người mà người phàm phu đó, you try to avoid creating resentment in others. Mình tránh tạo sự oán hận cho người khác. And usually when people resent you because they feel they are oppressed. Họ oán hận cái việc tại vì họ cảm thấy họ bị áp bức. Okay? Oppression is what you lay people need to avoid. Cái người mà phàm phu đó, người phàm phu phải tránh áp bức người khác. You have to avoid oppressing others. Husbands are not supposed to oppress their wives. Hàng như vợ không được áp bức chồng. Okay? Chồng mình tội nghiệp lắm. Chồng rất là yếu. You realize that men are very weak. So when some cases, some women who oppress men, we can't take it. Thành cái người đàn ông bị đàn bà, phụ nữ mà áp bức, chúng tôi chịu đựng không nổi. Okay? So, and when that happens, it's nothing good comes out of it. Khi mà bị áp bức như vậy, không có chuyện tốt xảy ra. You remember the history of the United States. It came about because of resentment. Cái nước Mỹ nó xảy ra tại vì nhờ cái cách mạng xảy ra, tại mình oán hận, cái dân nó oán hận. The Americans resented the British. That's why there's a revolution. Remember that? Okay. The reason why there's so much terrorism is because the poor resent the rich. Bây giờ cái lý do mà cái có giặc khủng bố tại vì người nghèo nó oán hận cái người giàu. They feel oppressed by the haves. Okay? Người nghèo nó oán hận cái người giàu. Nó giảng gì như vậy đó. So you can kill them all you want, but you have to resolve the resentment. Nó cứ giải quyết cái sự oán hận này. Chứ còn giết nó không có lợi gì hết. Không có giải quyết được. Okay? But for us in the transcendental training, ngược lại trong về cái việc huấn luyện chúng tôi á, sometimes we use resentment as part of our training. Nhiều khi chúng tôi dùng cái oán hận đó để mà huấn luyện người ta. How does it work? Là sao nó xảy ra? Cái tác dụng là sao? If they resent too much, they quit. Thứ nhất, họ oán hận quá, họ bỏ cuộc. Then the load is lighter. Thành như vậy khỏi và thành cái công việc mình huấn luyện mình nó nhẹ hơn một tí. Okay? Or if they don't quit, nếu không có bỏ cuộc á, then eventually they will find a way to resolve it. Từ từ họ sẽ giải quyết được cái oán hận này. Okay? And so therefore they progress quicker. Như vậy nó tiến bộ lại hơn. Otherwise, your tendency to build up resentment is natural. Tại vì cái bản tính con người chúng ta nó thích, nó rất dễ
tích tụ cái oán hận lắm. Okay, if you can resolve it, okay, you can progress very quickly. Khi bị giải quyết được cái này, tiến bộ rất là lẹ. You can't, tough luck, next lifetime. Không giải quyết được thì kiếp sau. Okay, does it help? So be careful. You have to be careful about creating resentment. Thành quý vị phải cẩn thận, tránh tạo sự oán hận của người ta. Okay? Nothing good comes out of it. Không có gì tốt có xảy ra hết. For you. It's no good. Okay. Time is short, so I can't tell you, relate to your story. Thành hết thì giờ thầy không kể cái vị những cái chuyện như vậy được. Resentment is a horrible thing. Cái oán hận nó dễ sợ lắm. It's one of the scariest things.